ngồi ngóng tim. Nào tạo dáng này em tặng cho à. Ôi chị ơi, dáng đã xấu tạo nó vẫn vậy à. Chu cái mỏ lên. Vâng. Có tim thật luôn kìa. À. Cảm ơn em Út nhá. Ôi, các cô like rồi xuống này đi có việc tí. Chị Ok. Tập Cường nhá. Nào vừa Tắt là trên xuống, lại. chứ không phải là xuống luôn. Ê, Vừa mới lại lên lại, vừa mới lên lại xong. Có nữa. dài được Vừa mới lên lại xong. 10 phút rồi. Chào bác. Không, bác không nghe thấy cháu nó chào à? Rồi, bác chào cháu nha. Bác lấy Xem chồng điện đi. thoại đây. Bác lấy chồng. Bác lấy chồng đi là để làm gì? Vẫn cỗ. Bác lấy chồng đi cho vui à? Hôm nọ anh Thanh anh vào nay của ai nhỉ? Quên cái gì vui vẻ cái gì nhỉ, em đã quên nick rồi. Vui vẻ. Nick của anh mà có cái bằng tuổi 92 bằng tuổi em đấy. À. Vào đấy làm gì? Anh biết được. Em chết rồi nó đã xuống rồi. Không biết được, không biết được là vào làm gì. Không. Chưa cả kịp chào đã xuống rồi. Nghe vào có được mấy đâu, vào tí rồi toàn có việc cái Tinh xuống, Tinh bận hoài. Mà vẫn còn đá bóng sao lâu hết đấy nhỉ? Đó. Và vẫn còn đá bóng sao lâu hết thế nhỉ? Em có xem đâu. Dạo này em người em không có xem đâu. Không xem. Này, không xem. Nè. Ui, xem mấy cái Uzo xem hẳn World Cup chứ, World Cup thế giới mới hay chứ. Đấy là chỉ mấy nước thôi. Ít đâu ấy. Là chỉ mấy nước thôi. Chị thấy anh đổ tiền vào đấy bao nhiêu rồi ấy. Em chỉ thích xem World Cup thôi. Chị ạ, em chỉ thích xem World Cup thôi, nó nhiều thế giới, nó nhiều bóng đội hơn. Thấy anh đổ tiền vào đấy bao nhiêu thua sĩ tã. Chào Tùng Đáo nha, chào thằng cháu nha. Suốt ngày bóng với bánh, tất cả đêm bóng bánh cược. Em có xem đâu, trước em có xem nhưng mà giờ em có xem đâu. Chị đang nói anh cơ. Nào. Chào thằng chú nha, mà mất dạy thôi Tùng ạ. Chào thằng Tú. Thằng luôn nhé hả? Tôi cháu mà. Đừng có nói là chặn nhé chị nhé, chỉ nói vui thôi, đừng có chặn nhé. Chặn gì? Anh ấy chặn chị rồi á. Không, em bảo đang Tùng Đào kìa, đừng có chặn, không nói vui thôi. Dạ. Đấy, điện thoại không cần đấy, nó có cái trống này. Có cái trống luôn à? Ô, có cái đằng sau lưng này. Cao như nào nhỉ? Đi chở than đi. Đi chở than đi. Không có việc. Chưa ai mua. Chưa có khách. Chưa ai mua cho nên chưa mai chở là được. không có thời gian đâu mà lên mai rồi. Mai phải đi làm rồi. Mai ra ruộng rồi. Mà vài tuần là xong mùa. Nơi khác nó gieo xong rồi ấy chị ạ.
Chị đây thấy họ đang cấy kín hết rồi. Có nơi khác thì nó cấy, có nơi khác thì nó gieo. Tùng này nó ở gần nhà em hả? Cháu ruột. Ừ. Cháu ruột. Con nhà bác hay nhà chú? Con nhà bác. Cháu con nhà bác. Và Anh con nhà bác thì cũng nghe được. bà nó với bố em là hai chị em ruột. Anh Tân 89. Bà kiểu như bà nội ấy, hay bà ngoại ấy. Ừ. Mạng nát rồi. Đúng rồi. Mạng em nó nát rồi. Nó ít tuổi mà chị, nó có 98 Ừ. nhỉ, có tí tuổi danh. Ít tuổi thì có sao đâu. Có tí tuổi danh. Ai tôi thấy mày nay suốt ngày nào cũng nay dậy thấy nay. Nào cũng thấy nay. Đó là tôi. Ít nay thôi. Thôi bắn đi không? Trở về tuổi thơ không? Bắn đi đi. Bắn đi. Này kiếm xu, ngồi này kiếm xu ai nó tặng. Thì cá đi chưa? Tí nữa. Vẫn nắng á. Chắc lại đi kiếm dai hả? Có chân dai. Ừ. Thế cho bọn trẻ con đi mua đồ. Các chị đang ở nhà. Ừ. Thằng béo đằng sau cũng gọi là thằng béo luôn, không gọi là thằng gầy nữa. Béo như phì. Bảo béo mới đẹp trai là thế. Nó còn gặp thằng gió nhỉ? Gió đi đâu biết. Giờ có mà tìm được nó. Ngọc nữa. Mồm mép. Ngọc thì có người yêu rồi không nói. Nó vẫn thi thoảng nó vào like, nó vẫn like mà. Vẫn thấy nó like suốt. Sao nó không ấy nhỉ? Tên nick nó là gì đây? Ngọc Lan đâu. Ngọc Lan. Không biết em có cái bạn với nó không nhỉ? Follow trước follow nó không nhỉ? Ngọc Lan. Ngọc Lan là gì? Tên người yêu à? Ừ. Ở dưới này sao thế? Tí lại cho một trẻ đi chơi. Tùng lại tặng quà cho chị rồi.
Cụ Quỳnh này, cụ cứ leo trèo linh tinh ấy cụ. Nên nói chuyện Về anh có đưa gì không? Không. Rồi nào thằng kia đấy. Em bấm nhầm rồi. Bấm nhầm. Nói luôn tặng chị đi, còn bấm nhầm. Trời ơi, ai được đi câu cá đâu mà biết. Trời. Dạ, Tùng nó bảo em bấm nhầm. Không. Ở phòng à? Người này đồ tông mỡ tí. Bấm nhầm thật. Bấm nhầm sao mà bấm vào nhầm của chú đi, bấm nhầm vào chị thế. Thấy chị xinh nhưng bấm nhầm. Được ăn cá nào chưa hay là đi uống bia rồi không biết đường về? Tùng ơi, sao mày bấm nhầm nhanh ấy? Thấy chị đẹp mà bấm nhầm, xong bấm vào nhầm vào chú à? Chào anh. Chào chủ phòng xinh đẹp nhất mọi thời đợi. Đẹp gì nữa lại như cái con mài. Nếu mà nó chê thì bán lại cho anh. Em là con ma cho nên này anh mới độc thân đến giờ. Em mà đã xinh gái là có tiền thì anh đã mấy vợ. Mày tặng hộ chú à? Hôm nào chú tặng hộ mày. Mày tặng chú năm xu. Ốc cũng được còn hơn á. Có thằng muốn ăn ốc còn không được ăn. Thôi, mày đừng có mà bốc phét. Em bốc phét thì anh nói điều. Đúng rồi. Ô bà. À gì nhỉ? Đất Hưng Yên đầy nắng và gió, trai Hưng Yên như chó sổng chuồng ấy. Đấy em ơi, đừng vợ em lại vợ đũa cả lắm rồi đấy. Em cứ đọc thế, anh nào nhận thì anh đến nhận thôi, em biết được. Cô bà suốt ngày khóc lóc vì Hưng Yên trong này bây giờ này. Người ta bảo muốn sống đâu về quán châu và ở em hiểu không? Không, nó bình yên giản dị em. mình chỉ thích nhà mình chỉ thích yên mỹ thôi. Thế về đấy rồi khóc. Sao không đi khoe. Ô bà. Tớ khóc kệ tớ khóc đẹp á, tớ khóc đẹp với kệ tớ. Anh mà biết thế thì anh nên chén mày từ trước khi mà mày biết nó. Em mà biết thế em chẳng cho trai Hưng Yên chén đâu. Để bỏ phí đi, bây giờ thì còn bị hăm. Hăm cũng được còn hơn là cho vô dụng. Một chức năng. Bây giờ nó mọc nhiều cỏ dại chưa? Chịu rồi. Sao mà chịu? Mốc rồi gì nữa. Ruộng vẫn được dọn dẹp đàng hoàng, có kia các thứ gọi là bờ bụi là đâu đấy hết, vào mùa là gọn gàng. Anh tưởng là bây giờ là bắt đầu đến mùa cấy rồi, cỏ nó mọc nhiều. Em dọn rồi, đến mùa này em phải dọn gọn gàng. Cũng dọn rồi à? Đúng rồi. Chị có dọn thế nhỉ? Ra đây, ok. Dạ thế. Lâu nhìn thấy mỡ phết nhỉ? Ruộng của mình mà sao không biết dọn. 8 tháng nữa anh em mình gặp nhau giao lưu cái chưa? Luôn và ngay đi, thằng nào không gặp là chó. Giờ này cũng phải làm việc. Làm gì? Gặp nhau uống cốc nước mà cũng mệt, yếu nhớt, đúng là trai 89. Bố và anh em phải gặp nhau phải giao phối kết hợp chứ. Không phải là giao phối kết hợp mà người ta phải là quan hệ rộng rãi. Có thì dùng nhiều, không có thì dùng nhiều, không có thì dùng chung. sắp 5 giờ. Nghiện quá, làm gì được. Cái này cho nó sang một cái bảng đấy ở Như Quỳnh gọi chả thấy thua gì nhỉ? Trốn đâu hết Chị à? đấy đang bận. Chị đang bận. Bạn à? Đi ra. Bữa sau bố lại bé con mèo. Xem đi, hỏi nhiều. Chị nhìn vẫn mỡ phết đấy chứ nhỉ? Em đây ăn toàn thịt mỡ thôi. Ví dụ mà kiểu tối nay đi lên Vin ấy, chị em vẫn á hự rồi. Ôi giời, nếu mà lên đấy Chết thì thôi khỏi về ở luôn. Độ khó hơn sao? Đúng. Anh đang cái kế hoạch là bắt đầu từ sáng mai anh lên Vin bây giờ. Mình sẽ không biết rồi Và em mai khăn gói quả mướp lên đấy ở luôn. Chán nhỉ. Có mỗi cái quả mướp khô, vắt vá vắt vẻo vác đi khắp nơi không ai dùng. Ôi giời. Còn này. Nhục. Điều phui đâu mà chẳng phải mang cái rìu. Quả mướp khô. Tốt lắm rồi em ạ. Anh sợ rồi Anh tới nữa nha.
Hắn nhỉ, anh Quỳnh ấy, anh xem có thằng nào già già ế bảo em làm phát cho buồn. Anh chị có thầy. Quê nhà anh bọn ấy nó đi mang ao quá rồi. Thế thằng nào mà vợ chết đi, thằng nào vợ chết đi. Không, vợ không chết nó vẫn cứ thoải mái không ạ? Chung quy lại là đến giờ phút này. Thế thằng nào mà độ ba vợ riêng ba cái loại thành phần như mày thế nó cũng dí với bảo. rồi 89 toàn một chức năng để đái thôi. Thật nó như mày Chức năng. thì kể cả những thằng Toàn ế một nó chức cũng năng chỉ để dí đái. nào. Giờ đái nhiều có qua ngọn cỏ không Quỳnh? Anh Quỳnh nha, đái có qua ngọn cỏ không? Đúng rồi, nhiều lúc mà có ấy thì cũng lên một sớm rồi. Sức khỏe nó có hạn. Đố động. Khổ thân, Ở đây để đâu là chắc có chứ. Đây có chảo thân. bếp đầy đủ cái này. khổ thân đàn ông 89 nhỉ? Anh nói Mùi à, nó kéo là sáng mai anh không thể nói chuyện anh ạ. Phút anh dỗi anh nhớ nói chuyện nữa. Rồi. Là trời ơi. Ôi à, bà mẹ ít nhất phải dạ vâng. Ít dỗi. Dạ anh để cho vợ anh là đánh anh à? Ngu gì? Đen của kia. Vợ anh Đánh Nguyễn Tuấn. giờ ôi rồi ngã dối. Nà, vợ anh đang dỗi vì anh đi với gái. Phải anh ơi ngoan luôn này. Ngoan nhất nhà. Ơi sẩy, ngoan quá không biết làm gì, vợ lắm ý chê. Gặp gì nó bỏ. Hello anh Tuấn. Tuấn ơi, anh Tuấn ơi. Đi đây. Tuấn ơi, anh Tuấn ơi. Đi đây. Đang nói